biết dành tướng pháp giới, biết dành tướng hành, biết dành chẳng phải tướng hành, biết dành tướng hữu vi, biết dành tướng vô vi, biết dành tướng hữu vi vô vi, biết dành tướng tướng, biết dành tướng phi tướng, biết dành hữu, biết dành phi hữu, biết dành tự tánh, biết dành tha tánh, biết dành hợp, biết dành tan, biết dành hợp tan, biết dành tương ưng, biết dành bất tương ưng, biết dành tương ưng bất tương ưng, biết dành chân như, biết dành tánh chẳng hư vọng, biết rành tánh chẳng đổi khác, biết rành pháp tánh, biết rành pháp giới, biết rành pháp định, biết rành pháp trụ, biết rành tánh duyên, biết rành tánh phi duyên, biết rành các thánh đế, biết rành tịnh lự, biết rành vô lượng, biết rành định vô sắc, biết rành sáu phép ba la mật đa, biết rành bốn niệm trụ, biết rành bốn chánh đoạn, biết rành bốn thần túc biết rành năm căn biết rành năm lực biết rành bảy chi đẳng giác biết rành tám chi thánh đạo biết giành tám giải thoát, biết giành tám thắng xứ, biết giành chín định thứ đạ biết giành mười biến xứ, biết giành pháp môn Đà La Ni, biết giành pháp môn Tam Ma Địa biết giành pháp môn giải thoát không biết giành pháp môn giải thoát vô tướng biết giành pháp môn giải thoát vô nguyện biết giành pháp môn tất cả không biết giành năm loại mắt biết giành sáu phép thần thông biết giành mười lực phật biết giành bốn điều không sợ biết giành bốn sự hiểu biết thông suốt biết giành đại từ đại bi đại Hỷ đại xả biết giành mười tám pháp phật bất cộng biết giành pháp không quên mất biết giành tánh luôn luôn xả biết giành trí nhất thiết biết giành trí đạo tướng biết giành trí nhất thiết tướng, biết giành cảnh giới hữu vi, biết giành cảnh giới vô vi, biết giành cảnh giới, biết giành phi cảnh giới, nên biết đại Bồ Tát ấy biết giành tác ý sắc, biết giành tác ý thọ tưởng hành thức, biết giành tác ý nhãn xứ, biết giành tác ý nhĩ tí thể thân ý xứ, biết giành tác ý sắc xứ, biết giành tác ý thanh hương vị xúc pháp xứ, biết giành tác ý nhãn giới, biết giành tác ý nhĩ tí thể thân ý giới, biết giành tác ý sắc Pháp giới biết giành tác ý thanh hương vị xúc pháp giới biết giành tác ý nhãn thức giới biết giành tác ý nhĩ tĩ thể thân ý thức giới biết giành tác ý nhãn xúc biết giành tác ý nhĩ tĩ thể thân ý xúc biết dành tác ý các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra, biết dành tác ý các thọ do nhĩ tí thể thân ý xúc làm duyên sanh ra, biết dành tác ý địa giới, biết dành tác ý thủy hỏa phong không thức giới, biết dành tác ý vô minh, biết dành tác ý hành thức, danh sắc lục xứ xúc thọ ái thù hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não biết giành tác ý bố thí ba la mật đa, biết giành tác ý tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lượng bát nhã ba la mật đa biết giành tác ý pháp không nội biết giành tác ý pháp không ngoại pháp không nội ngoại pháp không không pháp không lớn pháp không thắng nghĩa pháp không hữu vi pháp không vô vi pháp không rốt ráo pháp không không biên giới pháp không tản mạn pháp không không đổi khác pháp không bản tánh pháp không tự tướng pháp không cộng tướng pháp không tất cả pháp pháp không chẳng thể nắm bắt được pháp không không tánh pháp không tự tánh pháp không không tánh tự tánh